Anh em vào xem cùng tôi mấy tình huống trong clip hôm nay nha. Mỗi đoạn là một kiểu éo le khác nhau, nhìn qua thì đơn giản thôi nhưng để ý kỹ mới thấy nhiều chi tiết khiến mình phải gật gù luôn. Có đoạn thì bất ngờ, có đoạn thì khó hiểu, còn có mấy pha mà chính tôi xem lại cũng phải toa chậm mới hiểu chuyện gì đang xảy ra. Anh em nhớ coi hết video, vì càng về sau mấy tình huống càng xoắn hơn, nhiều cái nhìn một lần chắc chắn chưa thông đâu. Xem xong rồi anh em để lại bình luận chia sẻ góc nhìn của mình cho vui, còn nếu thấy clip làm ổn thì cho tôi xin cái like nhẹ để có động lực làm thêm nhiều tập nữa nha. Anh em nhìn kỹ khoảnh khắc này mà xem, chiếc xe tải đang chạy thì bất ngờ đánh lái sang làn bên cạnh, trong khi phía trước lại có chiếc 5 chỗ di chuyển ngay sát. Cú đánh lái quá đột ngột khiến xe tải tông thẳng vào đuôi xe 5 chỗ. Chỉ một lực húc nhẹ thôi mà chiếc 5 chỗ xoay vòng như mất trọng tâm, cảnh tượng nhìn mà thót tim. Mọi thứ xảy ra nhanh tới mức ai xem cũng phải giật mình vì chỉ cần một cái lệch tay là cả đoạn đường thành nơi hỗn loạn. Khi xem lại, anh em dễ thấy lỗi thuộc về xe tải vì đổ làn kiểu bất ngờ như vậy thì xe trước không kịp phản ứng. Chiếc 5 chỗ bị đẩy vào thế xoay vòng ngay giữa đường, chỉ cần thêm chút nữa là có thể quật sang xe khác, đúng kiểu dây chuyền tai hại. Nhìn cảnh đó mới thấy, chỉ một pha đổi hướng thiếu bình tĩnh cũng đủ kéo theo cả loạt rủi ro không lường trước, khiến ai đi đường cũng phải tự nhắc mình rằng sự cẩn thận đôi khi cứu được cả một hành trình. Anh em nhìn lại khoảnh khắc trong con ngõ nhỏ này mà xem, chiếc ô tô trắng đang lách qua đoạn đường chật hẹp thì bỗng dưng mất kiểm soát, cứ như tài xế còn chưa quen cảm giác lái trong không gian hẹp. Hai bên toàn xe cộ với tường sắt mét, chỉ cần lệch nhẹ một chút là đủ tạo ra cú chạm mạnh. Và đúng lúc mọi thứ đang căng như dây đàn, chiếc xe lại lao nghiêng sang một bên, như muốn nhắc ai đi ngõ nhỏ cũng phải giữ tay lái thật chắc. Anh em để ý sẽ thấy tài xế có vẻ còn non kinh nghiệm, xử lý chưa kịp với tình huống chật trội nên tự quệt vào tường nhà bên cạnh, tạo ra cú húc mà ai xem cũng giật mình. Trong không gian kín như vậy, chỉ một thoáng mất bình tĩnh là chiếc xe bị hút sang mép đường ngay. Khoảnh khắc này khiến người ta hiểu rằng đi ngõ nhỏ không chỉ cần khéo mà còn cần giữ nhịp thật đều, nếu không thì chỉ một cái rung tay cũng đủ biến đoạn đường bình yên thành tình huống khiến anh em phải đứng hình vài giây. Ngay khoảnh khắc chiếc xe đỏ xuất hiện trong khung hình, anh em sẽ thấy nó lao tới với quỹ đạo khá lạ, như thể tài xế bị lệch tầm nhìn. Trong khi đó, chiếc xe xanh đang đậu yên trước cửa nhà, chẳng hề di chuyển, vậy mà chỉ một tích tắc nó trở thành điểm hứng chọn cú đâm mạnh. Tình huống này khiến ai xem cũng giật mình, vì giữa đường quen thuộc nhất mà chỉ cần mất tập trung một nhịp là mọi thứ có thể xoay chiều theo cách không ai muốn. Trên đoạn đường hai chiều khá hẹp này, anh em sẽ thấy chiếc xe tải bất ngờ lấn sang làn ngược chiều đúng lúc có xe đang chạy tới. Khoảng cách giữa hai xe chỉ còn lại một đoạn ngắn, cảm giác như chỉ cần lệch thêm nửa bánh nữa là va chạm xảy ra ngay lập tức. Cảnh tượng khiến người xem đứng tim, vì rõ ràng tài xế xe tải đã đánh lái quá liều trong một không gian không hề đủ rộng, để rồi khoảnh khắc suýt chạm ấy trở thành lời nhắc đầy căng thẳng cho tất cả những ai từng đi đường nhỏ. Nhìn lại tình huống, lỗi nằm ở xe tải khi tự ý lấn làn dù đường trước mặt không hề đảm bảo an toàn, khiến xe ngược chiều phải đối mặt với nguy cơ bất ngờ. May mắn là cả hai đều kịp giữ thẳng hướng, nhưng chỉ cần chậm nửa giây thì anh em cũng biết chuyện gì sẽ xảy ra. Đoạn clip này khiến người ta rùng mình vì một chút liều lĩnh có thể kéo theo cả chuỗi rủi ro, nhất là khi đi đường hẹp mà mỗi cú đánh lái đều như đang đặt cược vào sự tỉnh táo của chính mình. Trong đoạn clip này, anh em sẽ thấy chiếc xe tập lái chen lên một cách khó hiểu, bò hàng xe phía trước và luồn vào như muốn giành đường cho bằng được. Chưa rõ người cầm lái là học viên hay thầy, nhưng cách xử lý thì thật sự khiến người xem phải cau mày vì chỉ cần thiếu kiểm soát một chút là dễ quẹt vào xe bên cạnh ngay. Nhìn cảnh chiếc xe lách vào khe hẹp như vậy, ai cũng hiểu rằng những cú liều như thế đôi khi không chỉ làm chậm hành trình mà còn để lại cảm giác bất an mà anh em nào từng đi đường đông đều không muốn trải qua. Trên đoạn đường hai chiều khá đông, anh em sẽ thấy chiếc xe khách chạy sát mét trong rồi dồn chiếc xe máy bên cạnh vào thế khó, khiến khoảng trống giữa hai xe gần như biến mất. Dù đường chật và xe máy đã cố giữ làn, xe khách vẫn tiến tới kiểu muốn chiếm lối, làm không khí trên đường căng như dây đàn. Lúc đó một người đi xe máy phía sau bật máy quay ghi lại mọi thứ, và chính khoảnh khắc này khiến ai xem cũng hiểu rằng chỉ cần một cú lệch nhẹ là câu chuyện đã không còn đơn giản như một pha tranh đường nữa. Khi xe khách dừng lại, tài xế bước xuống tranh luận với người đi xe máy, mỗi bên đều giữ ý mình đúng, còn người quay clip thì cố gắng hòa giải nhưng chẳng ai chịu nhường ai. Nhìn gương mặt căng thẳng và cách hai bên nói chuyện, anh em sẽ thấy rõ lỗi ban đầu xuất phát từ việc xe khách lấn vào làn trong quá mức, ép xe máy không còn chỗ an toàn để di chuyển. Cả đoạn đối đầu ấy như một lời nhắc rằng chỉ một hành động thiếu kiềm chế thôi cũng đủ biến một con đường nhỏ thành nơi chất chứa rủi ro mà ai đi qua cũng phải suy nghĩ lại. Trong đoạn clip này, anh em sẽ thấy cảnh chờ đèn đỏ tưởng như bình thường nhưng lại ẩn đầy rủi ro. Chiếc ô tô màu xanh đứng đầu hàng bỗng nhích lên khi đồng hồ đếm ngược vừa về không, trong khi tín hiệu phía trên vẫn đỏ. Có lẽ tài xế quá tin vào con số mà quên nhìn đèn, khiến xe lao lên đúng lúc giao lộ chưa an toàn. Khi phát hiện ra, người lái mới vội lùi lại, nhưng khoảnh khắc ấy cũng đủ làm hàng xe phía sau giật mình và khiến tình huống trở nên căng thẳng hơn rất nhiều. Khi đèn chuyển xanh thật sự, xe màu xanh mới dám đi tiếp, nhưng anh em nhìn sẽ thấy rõ, lỗi bắt nguồn từ việc chỉ nhìn số đếm mà bỏ qua tín hiệu chính. Nếu hôm đó có xe cắt ngang, cú nhích sớm ấy hoàn toàn có thể dẫn tới va chạm ngoài ý muốn. Clip này khiến người xem hiểu rằng ở giao lộ, mọi hành động dù chỉ vài giây cũng có thể đổi cả diễn biến phía trước, và đôi khi chỉ cần kiên nhẫn thêm một nhịp thôi là hành trình đã nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Giữa con đường nhỏ vốn đã đông xe qua lại,
anh em sẽ thấy chiếc xe tải đỗ ngay giữa lòng đường rồi tài xế bước xuống đi mua đồ, để lại cả đoạn bị chặn cứng. Chiếc xe có camera hành trình tiến tới nhưng không còn kẽ hở nào để lách qua, buộc phải dừng lại nhìn chiếc xe tải nằm chắn trước mặt. Khoảnh khắc này khiến ai xem cũng thở dài, vì chỉ một hành động tiện cho mình lại khiến bao người phía sau rơi vào cảnh chờ đợi bất đắc dĩ. Nhất là lúc đường nhỏ thì mọi sai lệch đều dễ biến thành rắc rối. Khi tài xế quay lại xe, thay vì lùi nhẹ sang mép đường để mở lối, anh ta lại đứng yên như không thấy chiếc xe phía sau. Hai bên cứ thế đối diện nhau, chẳng ai nhúc nhích, khiến tình huống trở nên căng như dây đàn. Mặc dù xe gắn camera đang đi đúng phần đường, đúng luật, nhưng lại bị kẹt chỉ vì sự cố chấp của xe tải. Người dân xung quanh bắt đầu chú ý, còn tài xế xe tải thì vẫn im lìm, giống kiểu muốn xe mai sẽ phải chịu thua trước, làm không khí trên con đường vốn chật nay càng ngột ngạt hơn. Phải đến khi sự khó chịu dồn lại quá nhiều, xe tải mới chịu lùi nhẹ rồi bật tín hiệu như để tỏ ra mình vừa nhường đường. Nhưng anh em xem kỹ sẽ thấy cả diễn biến cho thấy lỗi xuất phát từ việc đỗ sai và thái độ thiếu nhường nhịn. Chỉ một động tác lùi đơn giản là mọi chuyện đã xong, vậy mà lại kéo dài thành cuộc thi gan không đáng có. Câu chuyện này dễ khiến ai đi đường hẹp cũng phải tự nhắc mình, bởi đôi khi chỉ một chút mềm lòng thôi là cả đoạn đường đã thở phào nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Trong đoạn clip này, anh em sẽ thấy chiếc xe phía trước lao qua cùng lúc nhiều làn, như thể muốn rẽ nhanh cho kịp mà không hề quan sát khoảng cách với các xe đang chạy bên cạnh. Khi chiếc xe quét ngang mặt đường như vậy, chỉ cần một phương tiện giữ tốc độ đều là khoảng cách giữa hai bên lập tức thu hẹp lại, tạo cảm giác thót tim. Dù chưa có va chạm, khoảnh khắc ấy đủ khiến ai xem cũng giật mình, vì đường đông mà đánh lái kiểu này thì chẳng khác gì tự đặt mình vào thế dễ chạm mặt rủi ro lúc nào không hay. Anh em để ý sẽ thấy xe phía sau phải phanh nhẹ để né. Nếu chỉ chậm một nhịp thôi là đầu xe đã quệt vào nhau rồi. Lỗi nằm ở việc chuyển liền mấy làn khiến những người xung quanh không đoán kịp hướng di chuyển. Tình huống trôi qua nhanh nhưng để lại cảm giác căng như dây đàn, bởi đôi khi chỉ một cú đánh lái thiếu bình tĩnh cũng đủ tạo ra một cuộc gặp gỡ mà chẳng ai mong muốn. Clip này khiến anh em hiểu rằng trên đường, càng sốt ruột bao nhiêu thì khoảng cách an toàn lại càng quan trọng bấy nhiêu. Ở một ngã tư nhỏ trong con ngách chật trội, anh em sẽ thấy xe cộ qua lại liên tục nhưng lại thiếu biển báo và tầm nhìn bị che bởi góc khuất. Chính vì vậy mà những chiếc xe chạy tới thường không thấy được phương tiện đang băng qua từ hướng khác, khiến mỗi lần tới đây đều như một lần dò đường trong bóng tối. Chỉ cần một bên giữ tốc độ hơi cao là khoảnh khắc bất ngờ có thể ập tới ngay, tạo nên những vụ va chạm lặp đi lặp lại khiến người dân khu vực này không khỏi lo lắng mỗi khi đi qua. Trong đoạn clip, hai chiếc xe tiến vào giao điểm gần như cùng lúc, không ai thấy ai cho đến khi khoảng cách chỉ còn đủ để giật mình. Cú thoát hiểm sát nút làm người xem cảm giác như chỉ cần lệch nhẹ là tai nạn đã xảy ra ngay giữa con ngõ vốn yên bình. Lỗi không hẳn thuộc về một ai, mà là do đặc thù đường hẹp và góc khuất, nhưng cách xử lý thì lại phụ thuộc hoàn toàn vào sự chủ động của mỗi người. Và chính khoảnh khắc căng thẳng đó khiến anh em hiểu rằng đi qua giao điểm nhỏ đôi khi cần thêm một nhịp chậm hơn để hành trình phía trước nhẹ nhàng hơn. Trong đoạn clip này, anh em sẽ thấy chiếc ô tô màu trắng đang lùi từ vỉa hè ra đường nhưng lại không quan dòng xe đang chạy tới. Đúng lúc đó, một chiếc xe khách đi thẳng lao đến, cả hai tiến vào cùng một điểm mà không bên nào chịu giảm tốc. Khoảnh khắc chiếc xe trắng tiếp tục lùi dù tầm nhìn bị che khiến khoảng cách giữa hai xe thu hẹp lại nhanh đến mức người xem cũng phải nín thở. Chỉ cần chậm một nhịp thôi là tình huống đã khác, nhưng sự hấp tấp khiến mọi thứ trở nên căng thẳng ngay trước mắt. Khi hai xe chạm nhau, nhiều anh em cho rằng lỗi thuộc về xe con vì lùi từ trong ra đường lớn mà không quan sát, trong khi xe khách chạy đúng hướng ưu tiên. Nhìn góc quay cũng thấy rõ xe con đã nhường tầm nhìn cho góc khuất, khiến phản ứng của tài xế xe khách không còn kịp nữa. Đây là kiểu va chạm rất dễ gặp ở các khu vực vỉa hè đến đường chính, nơi chỉ một chút thiếu bình tĩnh cũng đủ khiến hành trình của cả hai bên bị gián đoạn. Và chính khoảnh khắc va nhau ấy khiến anh em hiểu rằng đôi khi chỉ cần thêm một nhịp chậm lại là đầu xe đã không phải chạm nhau như vậy. Trong đoạn clip này, anh em sẽ thấy một anh bảo vệ nhận chìa khóa từ khách để đánh xe vào bãi cho gọn, nhưng có vẻ tay lái chưa quen chiếc xe nên mọi thứ trượt khỏi kiểm soát chỉ trong vài giây. Khi anh ấy nhích ga để tiến lên, chiếc xe bất ngờ trồm mạnh rồi đẩy thẳng vào đuôi chiếc xe phía trước. Cú húc bất ngờ khiến cả dãy xe dồn nhau như hiệu ứng domino, làm ai đứng gần cũng giật mình vì ở bãi xe tưởng an toàn nhất mà chỉ cần lệch tay một chút là chuyện lại thành lớn. Sau cú trồm, túi khí của chiếc xe đen bung ra, còn chiếc bán tải cuối hàng cũng bị dồn mạnh. Nhìn cách xe lao đi, anh em dễ thấy người cầm lái chưa quen độ nhạy của chân ga nên phản ứng không kịp. Những chủ xe vừa gửi xe còn chưa kịp vào quán ngồi đã phải quay lại xem thiệt hại. Cả tình huống để lại cảm giác vừa buồn cười vừa căng thẳng, nhắc khéo rằng dù ở bãi đỗ, mỗi cú đánh lái đều cần sự chắc tay, nếu không thì chỉ một pha lệch nhỏ cũng đủ khiến cả hàng xe phải thở dài cùng nhau. Trong đoạn clip này, anh em sẽ thấy một người đàn ông chạy ngược chiều, nhưng điều khiến mọi người bất ngờ không phải chỉ là chuyện đi sai, mà là thái độ khó chịu mà ông ta thể hiện khi gặp xe đang đi đúng hướng. Thay vì nép vào, ông ấy còn hằn học như thể lỗi thuộc về người khác, khiến không khí trên đường căng lên chỉ trong tích tắc. Khoảnh khắc đó dễ khiến ai xem cũng bực, vì chỉ cần một cái gật đầu xin đường thôi là câu chuyện đã nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Khi hai xe đến sát nhau, chiếc xe đi đúng chiều buộc phải dừng lại nhường, còn người đàn ông kia vẫn giữ thái độ khó chịu như thể mình chẳng sai gì. Nhìn từ góc camera, anh em sẽ thấy rõ lỗi bắt đầu từ việc chạy ngược chiều trong không gian hẹp khiến cả đoạn đường bị đảo lộn. Thái độ căng thẳng ấy biến một tình huống đơn giản thành cuộc đối đầu không đáng có, và chính sự cố chấp đó khiến người xem hiểu rằng đôi khi chỉ cần hạ giọng một chút là con đường phía trước đã bớt chật trội hơn rất nhiều.
Rồi, tới đây chắc anh em cũng thấy mỗi tình huống một kiểu, mà điển chung là chỉ cần lệch nửa giây hay thiếu để ý một chút thôi là câu chuyện đã rẽ theo hướng hoàn toàn khác. Xem lại mới thấy trên đường có quá nhiều thứ mình không lường trước được. Anh em có suy nghĩ hay góc nhìn nào khác thì chia sẻ dưới phần bình luận cho tôi với, biết đâu lại mở ra thêm nhiều điều hay. Nếu clip hôm nay ổn, anh em để lại cái like hoặc đăng ký kênh ủng hộ đến vậy là quá đủ để tôi có động lực làm những tập tiếp theo rồi. Hẹn anh em ở video sau.